quay rút xong rồi chụp cái nữa quay hồng ra quay cái đi công cho anh Tùng ơi. Bây giờ là cơ khí ấy. Cơ khí ấy. Mè ra không không gom vào mình vào đây gom cái này nha. Đấy mình đã bảo ngày hôm trước gần 3.000 thùng mà ông không tin. Đây này, bây giờ hiện tại ở ngoài nhá, đó là vào